Ấn Độ luôn là đất nước với nhiều điều kỳ lạ về tâm linh. Nhiều bạn vlogger khác tới Ấn Độ để mà tìm những thứ câu view hay là dìm hàng quốc gia đông dân nhất thế giới bằng cách là quay mấy cái cảnh ăn uống mất vệ sinh hay là những cái khu ổ chuột chen chúc dơ dáy. Nhưng mà với mình đã đi Ấn rất là nhiều lần thì lại có một cái góc nhìn khác. Trong phần tiếp theo, những điều kỳ thú ở Ấn Độ, hãy cùng tham gia lễ hội tập trung đông người nhất trên thế giới, gặp gỡ các bậc thánh nhân tu khổ hạnh, cùng tham dự lễ hội Hornbill tập trung nhiều bộ lạc nhất ở vùng Đông Bắc, cùng chứng kiến cả là hàng trăm cái thây bị hỏa thiêu ở dọc bờ sông Thánh và còn rất nhiều kỳ thú khác. Cùng khám phá những nét kỳ quan thiên nhiên và văn hóa ấn tượng chỉ có ở đất nước này thôi nha. Khu chợ có mùi nồng say nhất xứ Ấn. Ôi quá trời bông Tràng Thọ luôn, có một khu chợ làm mình có cảm giác giống như là hương vị Tết ở quê nhà vậy đó. Tết sắp tới rồi bà con ơi. Bên này chợ bông là người ta đâu có cắm vô chậu để mà bán chân ở nhà đâu ha, mà chỉ ngắt bông ra vậy nè, rồi kết thành dây treo ở trong những ngôi đền, đẹp quá à. Đây là mấy cái vỏ căng nè. Ơi sorry. Đây. Đây là bóng bóng bán bông bông. Quá trời màu sắc. Đây là khu chợ để người ta thả mấy cái bông này trong những dịp lễ xuống sông Hằng luôn. Khi mà cúng kiến gì đó thì cứ đốt nến và thả bông xuống, nhất là bông thọ. Một khu chợ nhìn cũng rất là lộn xộn bát nháo nhưng mà lại có mùi hương thơm. Bởi vì mùi bông lài quá trời thơm rồi, mùi bông thọ cũng thơm nữa, đủ thứ mùi bông hết. Đây cũng là một cái điểm tham quan nè, du khách được dắt tour để đi tham quan khu chợ này. Một khu chợ cực kỳ đặc trưng của các quốc gia châu Á. Quá trời bông thọ, bịch trời bá luôn. Đây chính là chợ hoa ở Bengaluru. Mọi người sẽ coi người ta nè, xếp thành một cái dải bông như thế này. Quá đẹp luôn. Ở đây rất là thơm mùi bông này bông gì ạ? Bông huệ. Quá thơm rồi, còn có dây bông hồng nữa nè. Này dùng để cưới hỏi, đám tiệc và dân cúng lên các vị thần ở trong đạo Hindu, các ngôi đền Hindu. Có bông sen nữa nè, quá đẹp rồi. Mấy chỗ khác thì mình thấy toàn là dây giả, nhưng mà đây hoàn toàn là dây thiệt nha. Đẹp lắm luôn á nè. Bông hồng mà tôi xếp lại thành cái sợi dây như thế này. Đây là chợ hoa lớn nhất ở Bengaluru. Đi vô đây mình còn thấy hú hồn hơn nữa, bởi vì đây là nơi tập kết bông. Đẹp ghê luôn ta. Wow. Chỗ này là bán bông sỉ nè, rồi sau đó người ta sẽ kết thành dây. Ôi quá đẹp rồi. Độc đáo tại Ấn Độ, chợ bông đẹp như mơ, quá đẹp rồi. Bây giờ là chợ chiều nên người ta cũng bán hết rồi nè, chứ đi buổi sáng tầm 4 giờ cực kỳ đẹp luôn. Ở đây đầy ắp hoa, quá trời bông luôn, đủ màu sắc hết. Quá rực rỡ rồi, đầy mùi hương, mùi hoa, đủ thứ màu sắc hết, đủ thứ loại bông. Quá đẹp. Bông vậy dây nhiều ta, đẹp quá trời luôn. Trời ơi, vậy hả? 1.500 luôn. 500.000 tiền Việt. Mà quá trời đẹp rồi cô nè. Quá chất lượng luôn, toàn là bông thiệt không mà kết rất là thẩm mỹ, rất là nghệ thuật nha. Đủ màu sắc từng tầng vậy nè. Một dây quá trời khủng luôn. Này mà đem cúng cho mấy ngôi đền là được thần linh chứng giám lắm luôn. Bởi vì hàng chơi bước vô mấy ngôi đền Hindu bên này mình thấy thơm, nhất là thơm mùi bông huệ nè. Một dây như thế này đợi được tới cả tháng rồi hả? Tin nổi không? One month, one week. One week. Trời ơi, bắn lên người luôn kìa, đẹp ghê không? Quá trời dài sợi dây này. You buy for? You buy for wedding? For wedding. Wedding. For the temple. For temple. Yeah. Temple. This is for wedding? No, for temple. On for temple. Vậy là cái nào cũng đem cúng chứ đâu có để cho đám cưới đâu. Cắm một cái sợi dây như thế này rất là công phu, rất là tỉ mỉ ha, mà toàn là đàn ông cắm bông không à.
Đẹp ghê trời. Đây. Ồ mà kết đẹp quá đẹp, kết thành dây như thế này. Đi nhiều ngôi đền Hindu rồi mà đâu thấy chỗ nào mà cắm bông đẹp như đây đâu. Đây mới là hoa dành cho đám cưới nè chú. Bên này ông nói nè, đẹp lắm. Đàn ông mà thắt bông đẹp quá ha, đâu thấy phụ nữ thắt bông đâu. Kiểu tròn lên người luôn đi. Ngon quá. Quá trời đẹp luôn á. Trời ơi quá đẹp, con lấy đi. Cái này để gắn lên, gắn lên tóc nè, ngoại nè. Này để gắn lên tóc cô dâu nè, khi mà đám cưới này gắn phía sau. Đây là kết từ bông huệ, rất là thơm. Ôi, cắt tỉa vậy đó hả? Quá đẹp rồi trời. Màu này đẹp nè. Quay nguyên vàng này coi, trời ơi. Lần đầu tiên thì một cái chợ mà không thấy bán bông theo bó mà là bán bông theo dây. Mà kết thành chùm vậy nữa. Lần đầu tiên cũng đi một cái chợ mà có mùi hương thơm rực rỡ như vậy. Quá trời màu sắc luôn. Không có mùi tanh của cá mà mùi tanh của thịt, mà toàn là mùi hương của bông. Quá rực rỡ, quá đẹp. Rồi nặng lắm nha. Bó vậy 5-6 kg luôn á. Thơm quá. Cái lá này cũng thơm đó nè, giống như mùi quế hay sao á. Thấy không? Thơm quá. Toàn là bông thiệt không luôn, trời ơi, khủng thiệt. Thơm nực, mùi bông huệ luôn. Bông vạn thọ cũng thơm nữa. Ồ, ở đây toàn bông hồng không nè. Nhìn quá trời mê à. Đào ông cắm hoa đẹp ha. Wow. Trời ơi, chỗ nào cũng đẹp á. Chỗ này trang trí mới đẹp nè. Bông hồng ở trong, bông huệ ở ngoài nè. Bởi mới biết là đám cưới của Ấn Độ hả? Long lanh cỡ nào. Trời ơi, cái này bự dữ vậy. Này chắc đã đám cưới đại gia mới mua nổi cái chùm này quá. How much for this one? How much for this? 6,000. 1,8 triệu hả? Gần 2 triệu. Trời ơi, 2 triệu này xứng đáng luôn á. Xứng đáng vừa đẹp. Celebrity, minister. Đặt trước đó hả? Vậy là cái này celebrity, singer, model. Mua kìa. Bán theo vỏ. Vỏ 1 ký đúng không? 1,5 ký hả? Qua đi đi. Bông trong này hả gì ạ? Giống bánh chưng quá vậy, không biết gói gì trong này nữa. Cái gì chứ? À, bông bọp. Đây bông bọp. Đi vô đây chơi. Wow, đẹp quá trời luôn. Thơm quá. Thank you. Đây. Ủa đây một dây bông huệ luôn nè. Wow. Dây này cả 10 ký. Huệ đi, huệ đi. Yeah. Dây quá trời đẹp. Beautiful. Ở Ấn Độ thì thành phố nào cũng có một cái khu chợ bán bông vậy nè, để mà cúng kiến rồi cho các dịp lễ hội hay là trong các dịp đám cưới, cưới hỏi. Đủ thứ loại bông hết trơn, ngào ngạt luôn. Ở đây có một cái kỹ năng
bưng đồ trên đầu thăng bằng rất là tốt luôn á. Đi lên cầu thang rất là dễ dàng. Hay quá. Bưng hoa nữa nè. Chưa ở đâu mà thấy người ta bắn bông, bắn hoa công khai vậy luôn. Quá nặng luôn này, mua hoa bổ về để mà bán lẻ lại ở mấy ngôi đền. Rồi dưa hấu nữa nè. Kolkata là một trong những thành phố không chỉ đông nhất của Ấn Độ mà còn là có mật độ dân cư đông nhất trên thế giới. Ở đây có tới gần 20 triệu dân, chính xác là 19 triệu dân á, kinh khủng không? Độc đáo chỉ có ở Ấn Độ, mua tour đi coi hỏa thiêu thi thể lộ thiên. Đó chính là Bà La Nại, ai mà đi hành hương thiên trúc đều sẽ ghé qua đây. Một cái thành phố cực kỳ tâm linh với người Hindu, vì là nơi mà sông Hằng chảy qua, cũng là nơi mà hạ thế của thần Shiva. Người ta tới đây để gột rửa những cái tội lỗi, thoát khỏi vòng luân hồi sanh tử. Rất là nhiều du khách tò mò đi đến đây không gì khác ngoài việc chứng kiến cảnh tượng là những đám hỏa thiêu cháy phừng phừng dọc theo bờ sông Thánh. Khi mà bình minh ló dạng thì rất là đông người xuống sông Hằng để tắm. Với người Hindu thì những ai biết mình bệnh không qua khỏi, cận kề sinh tử thì sẽ thu xếp ngay lập tức đến tận Varanasi này để chờ được hỏa thiêu và về với cõi Niết Bàn. Đây là một cái tổ chức mà người ta cho những người nghèo mà có hoàn cảnh khó khăn sẽ vào đây, rồi sau đó thì khi mà họ qua đời thì sẽ đưa xuống sông Hằng để mà thiêu. Tất cả đều miễn phí hết. Manikanka is the name of the Shiva and Parvati. Shiva necklace. Parvati ear is a ring. Fold down here. So then called Manikanka. Một dòng sông rất là bình yên. Một trong những thành phố cổ nhất trên thế giới, 5.000 năm, ngang ngửa với những triều đại của Hy Lạp hay là Ai Cập cổ đại. Em đi chơi thuyền trong thao cầm viên, chim kêu muốt mùa. You die any place, but have a choice. I need to burn here. First, body carry and bring here. Body take to shower in the river. Body carry, put in the step, all the water drying. Like a man die, so son make fire. And wife die, so husband make fire. After all the son go in the shaving shop, haircut, mooch cut, white lungi, white shawl. And after 5 times rounding in the body. Then last make fire down in the feet, 3 hours maximum. The oldest son take for little bit ash, throw in the Ganga. So who is person die, directly go to heaven. Không có nơi nào tại Ấn Độ mà chúng ta không hề thấy bất kỳ nghĩa địa hay là quá cầu kỳ trong cái sự chết chóc đó anh. Mà tất cả đều rất là nhẹ nhàng, không hề có tiếng khóc than. Du khách nào mà lần đầu tiên tới ai cũng phải tròn mắt há mỏ hú hồn vì lần đầu tiên được thấy nguyên cái body từ từ rụt dần trong làn khói mờ mờ từ đám trà tỳ ẩn hiện ra. Mọi người phải chuẩn bị sẵn tâm lý là khi mà đi trên tàu thì có thể bất ngờ gặp một cái thây trôi tạt nhang. Mới gì mới thua nữa giờ. Mình còn nổi da gà khi mà thấy cả một cái sinh linh bé nhỏ dập dìu theo sóng nước cầu siêu cho con. Hơn 400 cái xác được thiêu mỗi ngày. Những ai mà không có điều kiện mang xác tới đây thì họ sẽ thiêu ở chỗ xa, rồi sau đó chỉ cần mang cho cốt tới sông Hằng và rải xuống thôi. Electric is a cost like 500 rupees and wood fire cost like 5,000 rupees. Wow. But some people have no budget. So take little bit body burn and after throw in the river. 7 kind of body, no make to fire. Pregnant woman, pregnant. Leprosy, white black. Snake bite cobra, small child, and real holy man and Brahman. So that kind of body take to heavy stone. Body put there, make with the string. Go middle in the river, throw in the Ganga. Hello. How much give it? Trời ơi, 3-4 con lạc đà luôn. Đây là bên bờ sông, bên kia bên đây của sông Hằng. Nhìn qua bên kia là thấy cả một dải những cái tòa nhà cổ của sông Hằng rất là đẹp.
Very good. Ở đây có dịch vụ cởi ngựa với cởi lật đà nè. पकड़ने का सर सर इसको पकड़ने का इसको Hả? इसको सर ये Ôi ôi ông ơi. Varanasi là một cái nét gì đó rất là độc đáo mà bạn không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Hỏa táng ở đây đã trở thành một điều kỳ thú cho bất kỳ du khách nào. Cũng có cảm giác là lúc tới thì ê ẩm, mà lúc về thì ớn ăn. Nói vậy thôi chứ trong đời một lần cũng nên tới chỗ này để mà chứng kiến tập tục độc địa này nha. Tạm biệt Bà La Nại, chúng ta hãy cùng đến với điều thú vị tiếp theo. Motorbike ở Ấn Độ khác gì so với Việt Nam? तस्वीर लगाए, फोटो लगाए, जिंदगी और मौत और जिंदगी वाला खेल होगा। Gaड़ी open. Chút nữa nè, chạy vòng vòng trong đó. Đấy kìa. गाड़ी वाले Đi ra đây nè. गाड़ी वाले Ôi, có coi cái này bao giờ chưa? Hồi nhỏ có coi cái này chưa? Cái này chút nữa ta chạy vòng vòng đây nè, có xe hơi nữa. Xe hơi với xe máy chạy vòng vòng trong này nè. Nhớ hồi nhỏ chứ quê á, hay đi coi mấy hội chợ giống như nè. Đi coi motorbike á, bay vòng vòng giờ mới coi lại trời. Thôi trên đó khán giả đứng trên đó kìa. Lâu rồi mới coi được cái màn trình diễn này á. Quá trời ồn rồi. Đây mình đi lên mình coi nha. Sân khấu cao quá trời cao luôn. Này giống như làm xiếc vậy đó. Chắc chắn người miền Tây ai coi lại những cái màn trình diễn này sẽ nhớ là tuổi thơ chắc luôn. Bên Ấn Độ thì được trình diễn hoài luôn. Diễn rồi kìa. Ôi cũng nhiều khán giả dữ ha. What's your name? Shihan, Where you come from? Oima, This is the first time you see this? yeah, Ok. okay. Đây là một cái việc làm hết sức nguy hiểm, không nên thử tại nhà nha. Lấy trớn và dây thăng bằng ở bước đầu để có thể lên được trên cao là quan trọng nhất. Ý là anh này đã diễn biết bao nhiêu lần rồi đó mà vẫn bị mất đà và xém té tới mấy lần. Hãy để ý hành động của chị này, trước khi diễn còn phải vái trời vái thần linh phù hộ cho màn trình diễn được suôn sẻ. Coi cái này rất là thoát tim luôn, vừa cao vừa nhanh mà lại không có đồ bảo hộ nữa chứ. Những thế hệ trước 7X hay là 8X ai cũng chắc từng một lần đi coi motorbike. Mỗi lần mà có đoàn hội chợ về quê là náo nức gì đâu á. Vé đi coi ngày xưa thì mình nhớ chỉ có tầm 5.000 thôi à. Mà hồi xưa đạp xiếc motorbike không có bự như vậy và cũng không có cao bằng nữa. Hồi đó thì chỉ coi đoàn xiếc họ chạy bằng xe đạp hay là mô tô thôi. Còn ở đây thì có cả xe hơi. Cái đỉnh ở đây nữa là xiếc thủ còn ngồi qua một bên nữa. Hai tay buông ra luôn, thò đầu ra cả ngoài xe hơi. Còn khán giả thì ai thích bo thì cứ chìa tiền ra, xiếc thủ sẽ chạy ngang và vớt một phát. Coi một hồi thì thấy chóng mặt nhưng mà tim gì đâu á, vì xe chạy quá trời nhanh, có bờ gì thì không biết sao mà né luôn á. Cảm giác như đang đứng trong một cái lồng máy giặt khổng lồ đang dắt nước gì đó, rần rần cả lên. Thôi, hồi nhỏ mình coi với quê đó là chỉ có xe máy chạy thôi. Motorbike còn này là có xe hơi bay luôn. 4 chiếc chạy một lượt quá trời nguy hiểm, ra chỉ còn có nữ nữa chứ. Mà chạy hả rung rinh nguyên cái sân khấu luôn trời. Thì ghê thiệt. Cái người này quá trời nguy hiểm á, người ta sẵn sàng đánh đổi tính mạng để trình diễn cho du khách coi. Coi nhớ lại tuổi thơ ghê. Mà nhỏ cũng hay đi coi motorbike này nè. Độc đáo ở Ấn Độ, sơ hở là thấy con tê. Thì mình sẽ được tham quan safari trở về với thiên nhiên. Trời ơi, cho bây giờ mình thấy một cái dàn mà dàn jeep mà dài như thế này. Ba người một chiếc nha. Vùng Đông Bắc của Ấn Độ thì ngoài nổi tiếng về văn hóa của người thổ dân, các bộ lạc, thì còn nổi tiếng về thế giới tự nhiên. Nào là cỏ cây và rừng rú và động vật hoang dã. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau khám phá thiên nhiên và tự nhiên ở vùng này nha. Wow, một đoàn xe jeep quá trời dài luôn. Đây còn có quân đội theo hộ tống nữa nha. Ôi, một không khí rất là trong lành vào buổi sáng như thế này, mặt trời rất là nhẹ nhàng, quá trời thanh mát rồi. Đây là một khu sinh thái và khu bảo tồn thiên nhiên rất là lớn. Đây là một những nơi rất là hiếm hoi mà chúng ta có thể thấy được voi tự nhiên và tê giác một sừng rất là gần như vậy.
một trải nghiệm rất là lý thú. Ôi, cả đoàn cùng nhau đi khám phá khu rừng, khu bảo tồn thiên nhiên. Kadiran thuộc bang Assam là một điểm đến du lịch sinh thái quan trọng, thu hút du khách từ khắp nơi trên thế giới, nổi tiếng với quần thể tê giác một sừng lớn nhất thế giới. Ngoài tê giác, khu bảo tồn còn là nơi sinh sống của nhiều loài động vật khác như hổ Bengal, voi châu Á, trâu nước hoang dã, hươu đầm lầy và nhiều loài chim. Kadiran là một kho báu thiên nhiên kỳ thú của Ấn Độ. Trở về với hoang dã, back to the wild. Trời ơi, nguyên một đàn trâu rừng luôn bà con. Giống như là mùa di cư ở châu Phi gì đó. Ủa giờ nay rừng quá này. Trời ơi, có chị Dạ rồi. Không thêm chạy lên kìa. Come, please, come. Trời ơi, bự quá. Trời ơi, lần đầu tiên thấy rhino luôn nè. Trời ơi, quá trời bự rồi, dễ thương quá vậy. Chưa ở đâu mà bạn được thấy tê giác đứng ngậm cỏ nhiều như trâu bò trên ruộng ở quê mình vậy, đúng là ngộ thiệt. Đây là một những nơi rất là hiếm hoi mà chúng ta có thể thấy được voi tự nhiên và tê giác một sừng rất là gần như vậy. Yeah, enjoy. We are in where? Kasiranka, Assam. Chị này rất là vui tính. Chị nổi tiếng ở Thái Lan bởi vì chị cũng viết sách và tựa sách của chị đó chính là tiền kiếp của tôi là người Ấn Độ. This is my first time to Northeast India, which like full of forest, full of nature. It's very different. Theo ý của mình thì hành tinh này mà thiếu hai nước là Trung Quốc với Ấn Độ chắc là buồn lắm đó. Tại vì hai nước này quá trời điều kỳ thú đi hoài không hết. Đặc biệt những chú tê giác là quốc bảo của khu bảo tồn Kaziranga. Giờ thì chúng ta hãy tới với điều kỳ thú tiếp theo. Độc đáo chỉ có tại Ấn Độ lễ hội tập trung đông người nhất trên hành tinh. Vahoka có mặt tại lễ hội gọi là Maha Kumbh Mela. 144 năm mới tổ chức một lần nha. Đây không chỉ là một cái tính theo lịch của tôn giáo mà còn tính theo lịch của thế dương hệ. Gọi là theo chu kỳ của mặt trăng, mặt trời và sao mộc. Một chú bò thiên. Ôi, bò này có tới 5 chân lận nè. Nè, chỗ có thêm cái chân bên này. 5 legs. Bò 5 chân. And 4 legs and 20 and God lifted. Yeah, 1 legs and God gifted. Bò thiên có tới 5 chân. Cái gì trong đây? Quá sai. Vào những sự kiện như thế này thì là những gì tập trung đặc biệt nhất, những gì ấn tượng nhất và độc lạ nhất của Ấn Độ đều tập trung tại khu vực này. Lễ hội Maha Kumbh Mela là sự kiện tâm linh quy mô nhất của đạo Hindu. Ít nhất 30 người đã thiệt mạng và 90 người khác đã bị thương trong vụ dẫm đạp kinh hoàng tại lễ hội này. Một số nhân chứng kể lại rằng đám đông đã đổ xô về phía bờ sông, khiến các tín đồ ngã đè lên nhau. Hàng triệu người vẫn tiếp tục đổ về lễ hội, khiến các nhà ga xe lửa và xe buýt đông nghẹt, và nhiều người lo lắng về nguy cơ xảy ra tình trạng dẫm đạp gây chết người. Dữ rồi, sao coi đông với trời, tưởng đâu mình bị công an bắt hay gì. Rồi sao đi? Bây giờ ông nội nó không có gọi được, nó không có số sao gọi. Tôi đi hồi tôi đụng tao hoài quá trời mệt rồi. Rồi. Đây giống như là một sự kiện tôn giáo rất là lớn nha. Đa phần ở những nước khác thì mình sẽ thấy là sự kiện âm nhạc, rồi quy tụ về những sự kiện giải trí. Nhưng mà ở Ấn Độ là những sự kiện về tôn giáo thôi. Người ta tới đây thì cũng ca hát và cũng diễn thuyết, nhưng mà tập trung về Hindu giáo thôi. Vào ban đêm thì có lễ hội Sati cúng lửa, cũng như là để ca hát và ca tụng. Gọi là cái gì? Mệt quá, nó bụng quá. Những cái lều trại được trang trí rất là đẹp, nhiều màu sắc và có nhiều bông hoa, đặc biệt là màu nghệ lên ngôi. Tất cả mọi người đều khoác trên mình áo màu nghệ. Những sự kiện như thế này thì chính phủ phải tập trung, gọi là chuẩn bị rất là chu đáo, sử dụng công nghệ hiện đại như là AI để mà hỗ trợ công tác tổ chức. Vào ban đêm thì bóng đèn soi sáng khu vực sân Gâm, chiếu sáng bằng cả 10 thành phố trên thế giới cộng lại. Lượng tiêu thụ điện rất là khổng lồ. Bởi vậy trong vòng 45 ngày thì ước tính là có khoảng 450 triệu người tín đồ Hindu giáo tập trung về đây. Quá trời là đông luôn. Khum là một lễ hội tắm ở dòng sông Hằng, gọi là đại lễ sông Hằng.
nhiều tín đồ Hindu giáo họ sẽ tập trung và hành hương vào đây. Có những gia đình rất là xa, họ sẽ tập trung lại với nhau để mà tới đây ở vài ngày và lắng nghe thuyết pháp, gặp gỡ các bậc guru, các bậc hiền nhân và các vị Naga Sadhu. Thầy Khum là một cái lễ hội mà cứ 3 năm sẽ tổ chức một lần ở 4 địa điểm khác nhau. Theo thuyết khuấy động biển sữa thì thần Vishnu trong lúc giành bình nước trường sinh từ bầy ngạ quỷ, thầy đã làm rơi 4 giọt nước tiên xuống 4 địa điểm là 4 thánh địa. Đó chính là đây Hajaraj, và thứ hai đó chính là Haridwar, và thứ ba đó là Ujjain, và thứ tư đó là Nasik. Bởi vậy đây là 4 điểm hành hương rất là nổi tiếng với tín đồ Hindu giáo. Và đây chính là lễ hội Mahakumbh cực kỳ lớn, 144 năm mới có một lần. Đây là chính là dòng sông Thiên, đây là sông Ganga thượng nguồn trước khi chảy xuống Varanasi. Trời ơi, sông này sạch lắm nha bà con, nước trong xanh luôn, trong veo luôn. Mà sông bây giờ rất là cạn rồi, mọi người thấy bờ. Bởi vậy mà ở đây người ta không có hút cát và đào xuống giống như ở mấy nước khác đâu. Bởi vậy mà không có bị xói mòn, không có lở. Và cái bờ vực sông rất là trải dài luôn. Đây có những cái cầu phao để người hành hương họ có thể đi đường một chiều thôi, xe cũng có thể chạy được trên sông luôn. Không có tàu bè nào ở trên sông Hằng hết nha. Ở đây thì chính phủ còn làm đắp những cái bờ bao để mà khách hành hương có thể dễ đắm mình xuống sông Hằng. Sông Hằng chảy xuống đây thì sẽ giao với sông Yamuna. Đây là ngã ba sông cực kỳ linh thiêng trong với tín đồ Hindu giáo. Rồi Phao Ca đang trong hành trình hành hương dọc theo dòng sông Thánh, đó là sông Hằng, chứ không phải là sông Hồng nha. Từ thượng nguồn ở trên dãy Hy Mã Lạp Sơn cho tới khi mà dòng sông Hằng giáp với biển. Với các tín đồ Hindu giáo thì ai cũng muốn tắm ở tất cả những điểm quan trọng nhất dọc theo dòng sông Hằng, từ thượng nguồn ở Rishikesh, ở Haridwar cho tới tận Varanasi hay là tới vịnh Bengal. Bây giờ hãy theo các tín đồ chúng ta hãy cùng ngâm mình xuống dòng sông Thánh để mà gột rửa tẩy trần, thanh lọc, thăng tâm, cũng như là thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Người ta tắm rất là thành tâm chứ không phải là tới rồi tắm rửa giặt giũ gọi đầu tắm rửa xà bông như mình đâu. Không có được sử dụng xà bông luôn. Và hạn chế kỳ cọ, chỉ là xuống rồi nhúng mình vài cái rồi làm các nghi thức cúng bái, đốt nến, thả trôi xong, hoặc là dâng hoa cúng sữa, vậy là xong rồi. Chứ không phải như mình đi tắm cồn, đi tắm biển là tới bơi lội quậy phá rồi đâu. Mà người ta rất là bình thản, nhẹ nhàng, cực kỳ thư thái. Nói chung là theo các nghi thức tôn giáo, chứ không phải là tới đây để giải trí, để tắm rửa, để vui chơi. Có thể thấy thì chính phủ Ấn Độ rất là tập trung đầu tư cho các hoạt động tôn giáo ha. Với những sự kiện lớn như thế này thì nào là các nghệ sĩ Bollywood hay là những người lãnh đạo chính trị và thậm chí là thủ tướng, các thành viên của chính phủ cũng tới đây để mà đắm mình vào không gian tôn giáo, tắm dưới dòng sông Hằng. Rồi khu vực này là chính phủ trải rơm lên để cho người dân hành hương họ có thể ngồi nghỉ mát và đợi người thân của mình tắm dưới dòng sông Hằng. Rồi còn phơi đồ nữa. Đồ tắm xong thì phơi tại chỗ luôn, đợi chút xíu đồ khô thì mặc tiếp rồi quay trở lại về nhà. Nói chung là lâu lâu cứ không đi Ấn Độ thì lại có cảm giác gì đó nhớ ha. Nhớ mùi vị, nhớ mùi hương, nhớ không gian, không khí, tâm linh. Qua Ấn Độ thì mình được sống trong một cái không gian tâm linh gì đó rất là huyền bí. Nơi khởi phát của rất nhiều tôn giáo lớn, nào là Hindu, Phật giáo, đạo Jain, Kỳ Na giáo hay là đạo Sikh. Hi, Namaste. Hi. Sangam, going to Sangam. संगम? Yeah, here, cross. बैठो. Sangam hả? संगम तक नहीं जाएगा, वहाँ से पुल पार करना है. You have to cross the pool. Rồi, here go. Rồi, tới đây thì mọi người đi túc túc nha. Đi bộ là gãy cái giò luôn, bởi vì khu này rộng tới mấy ngàn hecta luôn. Đây nè. Đây là hình ảnh của tổng yogi gì đó của Uttar Pradesh với tổng thống Ấn Độ. Đây, đường này đi mới xuống. Đi bộ xa lắm, đi bộ gì nổi. Hôm qua đi xe không cũng gãy cặp giò. What language you are speaking? My language? Vietnamese. Rồi đây cũng là một cái khu vực chính của lễ hội Mahakumbh. Đây là nơi mà các lãnh tụ tôn giáo, các nhà truyền giáo hay là các nhà hướng dẫn tâm linh
họ sẽ ở trong những cái trại chính này. Thì các hành hương họ sẽ tới đây để mà lắng nghe họ hướng dẫn tâm linh, giống như là thuyết pháp vậy đó. Do bụi quá nên người ta phải rải nước để mà bớt bụi lại. Trời ơi, bụi quá trời bụi. Ở đây mình sẽ có cơ hội được bắt gặp rất là nhiều các bậc thầy yogi, gọi là các guru. Tới đây mới thấy là tín ngưỡng tôn giáo là một cái hoạt động gì đó rất là thu hút nhiều người tới đây. Trong đây có hoạt động gì nè. Những cái khu liều trại cũng cần phải nấu nướng, có thực phẩm. Đây có chợ tự phát trong này luôn, những cái quầy bán rau củ quả. Ở đây đa phần đồ chay không à. Vậy nè, toàn đồ là hữu cơ không à nha. Nhìn rau củ quả xấu xấu gì chứ rất là hữu cơ, không có dùng thuốc. Chuối này nè, mua chuối ăn không? Lúc nào cũng có người quét dọn, cực kỳ sạch sẽ. Ok, I will follow you. Không đợi kìa, đi. Go. Rồi. Giờ anh này sẽ dắt mình đi tới liều gọi là Anakhaba. Photo. Come on, photo. Photo. Namaste. Đi. Rồi tới Sangam ngã ba xong thì ngoài đi tàu mình có thể đi những cầu phao nha. Mọi người coi kìa, cầu phao xếp lớp. Đông y xèo luôn. Đây Sangam là một cái đoạn giống như bãi cồn vậy đó, nổi giữa ngã ba sông. Rồi ở đây bận rộn trong vòng từ sáng cho tới tối, và trong vòng tới 45 ngày diễn ra lễ hội. Đây không phải là Kumbh Mela mà gọi là Mahakumbh nha. Mahakumbh lớn hơn Kumbh Mela nữa chứ. Đây chính là đường đi xuống sông Hằng nè mọi người. No Hindi. Cái đây 6 năm trước thì Phật đã tới Sangam tại ngã ba của ba dòng sông linh thiêng trong Hindu giáo. Hôm nay thì mình cũng quay lại nữa, rất là bất ngờ khi mà mình đang ở ở Jordan thì nghe là ở đây có lễ hội, thế là đặt cái máy bay qua tới lúc nào, rồi từ lúc nào mình phải bắt thêm xe buýt đi tới 4 tiếng thì mới tới được đây. Đây, chút nữa thì mình sẽ cho mọi người coi cái liều mà mình đang ở. Ở tới đây là mình sẽ được trải nghiệm là ngủ trong liều, bởi vì trong những sự kiện đông như thế này thì chỉ có liều mới chứa nổi số lượng người đông như vậy thôi. Ước tính là có mỗi ngày thì có tới vài triệu người tới đây để mà tắm trên dòng sông Hằng. Bây giờ mình sẽ thuê tàu để mà đi ra bên ngoài bên kia, ngã ba sông linh thiêng. Trong những sự kiện như thế này thì tập trung đông người, mình có thể thấy rất là đậm nét văn hóa của Hindu, Ấn Độ giáo. Ở đây nó rất là vui. Từ khắp nơi trên thế giới đổ về đây. Sự kiện đông đúc tập trung như thế này thể hiện được cái gọi là khả năng tổ chức sự kiện của Tổng cục Du lịch Ấn Độ. Nói chung là rất là chỉnh chu. Sau khi đi Ai Cập xong thì mình thấy là Ấn Độ sạch sẽ hơn Ai Cập nhiều nha. Mà người bên này rất là thân thiện, rất là dễ thương. Mình tới đây thì được người ta giúp đỡ tận tình luôn, rồi còn kiếm giùm chỗ để mà nghỉ qua đêm nữa. Trong khi mình đặt trên mạng thì rất là mắc anh chị. Thì mấy ca này ai tới đây tắm thì sẽ mang nước đem về nhà để cúng. Trời, làm sao mà trời lạnh như vậy ha, nhiệt độ chỉ có 10 độ C thôi, nhưng mà các người hành hương vẫn có thể trầm mình xuống sông Hằng. Trời, rất là lạnh luôn á. Trời ơi, lạnh quá, bảo lạnh xuống tắm luôn. Lần đầu tiên thấy người bảo lạnh đi tắm sông. Trời ơi, mắc cười quá. Nhúng quá trời trùm rồi. Có những người không sợ lạnh nhưng mà có những người rất là lạnh nhưng mà vẫn muốn tắm sông. Nè, thấy chính phủ cũng rất là chu đáo ha. Ở bờ sông thì còn chặn lại để tránh bị người dân chết hợp. Vào dịp này thì rất là đông người tới đây để mà tắm trên sông Hằng linh thiêng. Người ta bọc quần xì cũng quay nữa. Thôi bây giờ mình sẽ bắt tàu đi ra Sangam nha, nơi giao nhau của ba dòng sông rất là linh thiêng. Đó là sông Hằng, sông Yamuna và một sông nữa, dòng sông Huyền Thoại, sông Surawati.
Nhưng mà sông Surawati thì chỉ là trong truyền thuyết thôi, người ta cũng chưa tìm thấy dòng sông đó nằm ở đâu đến hết. Các tín đồ Hindu thì cho rằng dòng sông Surawati huyền thoại thì chảy dưới lòng đất. Bởi vậy đây là hợp lưu của 3 dòng sông rất là linh thiêng của Hindu giáo. Ai cũng muốn tắm ở dòng sông này để mà rửa tội, rửa nghiệp như vậy và có thêm phước lành. Next Mahakumbh will come after 144 years. The last was 144 years back. This is called Mahakumbh. Mà tàu ở trên sông cũng được phân luồng luôn, phải chạy đúng chiều nha, chiều bên này, chiều bên kia, bên tay phải, bên tay trái, sùm hết. Này cho chim ăn hả? Rồi xé ra sợ bỏ xong. Kìa bay tới rồi kìa. Ôi thảy là nó bay tới ăn kìa. Cho đi, đây cho miếng rồi. Ôi quá trời chim ơi. Thương mấy anh này ghê nữa, giờ bơi xa lắm rồi đó. Và ở đây chỉ cho xuồng chèo tay không nha, không cấm xuồng chèo mái luôn. Rồi bây giờ mình tới được ngã ba sông rồi nè, tắm vui quá kìa. Thay vì đám dỗ bên Cồn này là tắm sông Hằng ở bên Cồn. Bây giờ mình đã tới được Sangam rồi, ngã ba sông nước cạn rơi luôn kìa, đi tắm bên Cồn. Đây là tàu lớn của các bậc thầy tu nè, có thầy các đạo sĩ sẽ làm lễ cúng ở đây. Sau khi tắm sông Hằng xong thì tắm sông Hằng lên thì sẽ được ban phước. Nước dừa này là để cúng cho sông Hằng chứ không phải là để uống đâu nha. Ôi cái tay của chân con chú này sao quấn vô cây này luôn nè trời. Just stay here. No, stay. Deep water, deep water. Cô? Deep water. 2 feet là nhiêu? 4 mét hả? Thôi lạnh quá vậy. Bồn mà cũng lạnh nữa. Dạ Việt Nam. Dạ chuyên nghiệp quá ha. Jai Shri Ram. Đẹp không? Ôm. Om लगा तो कह रहा। Om. Om Shiva. Đẹp quá vậy. Created Kumbh and he know Jupiter rounds Jupiter takes 12 year time to round the sun. So Kumbh comes next 12 year. In the India, religion is science, science is religion. One glass water will be destroyed in 1 year. But I want to tell you that if you will take Ganga river, Ganga water, no, you will take Ganga river and in a glass and keep 10, 20, 50 years. Water will be not destroyed. It's the amazing science. Ghê vậy. Ganga Maiya ki. Ăn thử không? Quá ngọt rồi. You like this? No, thanks. I like this. What? Yo. Waiter. Very sweet. I sweet, I Indian. Indian love sweet. Sweet. Indian love sweet. Yeah. Quá trời bu mà đúng không? Chụp hình nhớ kìa. Chụp hoài. $50 một ly nước mía. No masala, no masala. Rồi nước mía Ấn Độ quay thủ công bằng tay, đã về còn ép chung với gừng gậy và lá gì nè, rau thơm nữa. Dạ, đổ lum. Rồi, $50. Bỏ gừng vô thơm lắm, ép chung luôn á. Bên mình là ép nước mía chung với tắc, nhưng mà đây là ép chung với gừng. Rồi bỏ thêm gia vị masala vô nữa. Gì cũng masala hết. Không bỏ masala dễ uống hơn á. Quay nước mía xém quất vô mặt luôn á, trời, nguyên cái cây và thòn. Mọi thứ Ấn Độ còn rất là thủ công ha, ngay cả việc ép nước mía luôn. Máy này ở Việt Nam là xưa lắm rồi nè. Trên đường phố có nhiều hoạt động như thế này. Thank you. Namaskar. Đây là một cái loại củ gì vậy ta? Củ gì mà cắt ra ăn ngộ vậy? Cắt mỏng dánh luôn kìa. Rồi mấy miếng phô mai á. Mà ăn vô không có mùi vị hết trơn, cứng ngắt à. Nó cứng giống như là cứng hơn củ sắn nữa. Cái gì ta, không biết củ gì luôn. Giống như rễ cây vậy. Cắt đều vậy ha.
Đi tới đây hành hương là không sợ đói, không sợ khát nha. Lúc nào cũng có những cái bát cơm từ thiện, những phần ăn từ thiện dành cho tất cả mọi người hành hương. Đi tới đây là mình cũng phải khắc thật luôn. Cháo sữa, món đặc sản của Ấn Độ. Xin bác cháo sữa, mình chén cháo sữa ăn thôi. Đói quá, đi hoài không có gì ăn. Cháo sữa rất là thơm, rất là ngon. Cháo sữa ngọt ngọt, có đậu có hạt trong này nữa nè, ngon quá à. Tới đây là ăn chay miết luôn á nha. Ngon quá. Món cháo sữa đặc trưng. Trời ơi, mấy ông này chỗ người ta ăn mà lợi quét bụi quá trời bụi luôn. Quét dọn liên tục luôn, bụi quá. Ăn cũng nguyên với ổng nữa. Người đi dọn rác nữa kìa, quá trời bắt dọn rồi. Đây là phần cơm. Quay xíu đụng, quay xíu đụng. Ngọt ngọt nè, mà biết xếp hàng biết chừng nào. Trời ơi, xếp hàng quá trời đông, mình mê món này lắm nè. Này giống hạt rồi có gọi là nấu với bơ béo béo, thơm thơm ngọt ngọt. Mê món này lắm nè, món này hay được phát ở trong các ngôi đền ở Ấn Độ. Ăn với puri. Món này rất là thơm, có đậu hạt trong đó. Đổ trộn đều với nhau, có bơ nữa, rất là béo, béo ngọt. Rất là thơm luôn. Đây người ta phải xếp hàng rất là dài để mà lấy các phần ăn miễn phí. Để cho miệng tan tan từ từ béo béo, ngọt ngọt. Đi tới đây là không đói luôn á, cứ được phát miễn phí ăn hoài luôn. Món này nghe nói là nhiều dinh dưỡng lắm nha. Người Ấn Độ chỉ ăn chay, ăn hạt với rau củ thôi mà sống rất là thọ, rất là khỏe. Theo ước tính của cơ quan chức năng địa phương, lễ hội năm nay dự kiến sẽ thu hút khoảng 400 triệu tín đồ đạo Hindu đổ về tắm tại nơi hợp lưu của ba con sông linh thiêng là sông Hằng, sông Yamuna và sông Saraswati, với niềm tin sẽ được thanh tẩy mọi tội lỗi và thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Các nghi lễ chính, tắm thánh đây là nghi lễ quan trọng nhất của lễ hội, khi các nhà tu hành và tín đồ tắm mình trong dòng sông linh thiêng vào những ngày đặc biệt. Cầu nguyện và tụng kinh, các tín đồ tham gia các buổi cầu nguyện, tụng kinh và nghe giảng đạo từ các nhà tu hành. Các hoạt động văn hóa, lễ hội cũng bao gồm các hoạt động văn hóa như biểu diễn âm nhạc, múa hát và triển lãm nghệ thuật. Maha Kumbh Mela không chỉ là một sự kiện tâm linh mà còn là một minh chứng sống động cho nền di sản phong phú của Ấn Độ, mang đến cho du khách cơ hội hòa mình vào các nghi lễ thiêng liêng, chiêm ngưỡng và cảm nhận sự hiện diện của thần linh. Lễ hội đã tạo nên một nét đặc sắc kỳ thú chỉ có ở quốc gia này. Dù bạn muốn tìm kiếm sự giác ngộ tâm linh, khám phá văn hóa hay đơn thuần là mong muốn chứng kiến một hiện tượng xã hội ngoạn mục, thì đây chính là một trải nghiệm đáng nhớ trong đời.